우리 재생 중에 음연탑하고 양연탑은 거의 재생이 어렵지가 않아요. Để nói về tái sinh thì tái sinh các tháp này thì tái sinh tháp ion âm hay là tháp ion dương thì nó không khó lắm. 그리고 음연탑하고 양연탑은 보통 그 중에 하나가 재생이 걸리면 둘 다 같이 걸립니다. Thường là tháp ion dương hoặc ion âm thì chỉ là một tháp là nó tái sinh thì cái tháp còn lại nó sẽ tái sinh, nó sẽ là tái sinh cùng với nhau luôn. 거의 동시에 재생이 걸리기 때문에 Thường là sẽ tái sinh đồng thời luôn. 그래서 뭐 채수량이 얼마냐 아니면은 그 수질의 상태가 수질의 상태가 퀄리티가 어떠냐에 따라서 재생 시점은 각각 정하는 게 나름입니다. Nó sẽ tùy theo tiêu chuẩn của mình, ví dụ là tùy theo tiêu chuẩn là chất lượng nước là nó có tốt hay không này, hay là tùy theo là dùng bao nhiêu thời gian, rồi dùng mình đã cho xử lý được bao nhiêu nước cả thì tiêu chuẩn mà mình sẽ có thời gian tái sinh riêng. 그리고 한 번 재생한 이후에 얼마만큼 오랫동안 운전할 수 있느냐도 대부분 수질에 의해서 결정합니다. Thì thường là nó sẽ cũng tùy là ví dụ như là một lần tái sinh mình có thể là sử dụng tiếp được trong vòng bao lâu nữa, là cũng sẽ tùy theo việc là trên cái chỉ số đánh giá chất lượng nước của mình nữa. 뭐 운영을 하면서 점점 더 이런 것들은 이제 그 규정은 어느 정도 정하게 될 건데요. 기준 자체는 정해질 건데요. Rồi những cái tiêu chuẩn này thì sau này là nó sẽ đã có sẵn cái tiêu chuẩn sẵn trong lúc mình vận hành rồi. 제가 운전했던 장소에서는 500톤 이상은 못 뽑았습니다. 2.3T를 통해서. Thường là như thầy là nó sẽ khoảng 500, rồi ở chỗ thầy làm là nó sẽ không quá được 500 tấn. 그리고 MVP는 5,000톤 이상은 못 뽑았습니다. Ví dụ như MVP thì là ví dụ chu bị 2B, 3T thì là nó sẽ xử lý được khoảng không quá 500 tấn, còn cái hệ thống khác thì nó sẽ xử lý khoảng không quá 300 tấn. 그래서 보통 2.3T 10번 할 때 MVP 한 번 정도 재생하는 것 같습니다. MVP요? MVP가 혼상탑 리스크. Thường là cái tháp này thì khoảng là 500 톤 이요. 그러니까 2B3T는 보통 500톤 이내에 걸리고 재생이, 그리고 믹스드 베드는 5,000톤 이내에 걸립니다. 그래서 한 10번 정도. 이온탑이랑 이온탑, 양이온이랑 음이온은 500톤 이상 한다고요? 이비차 그러면 거기서 얘기하면은 이비가 뭔지. 여기 이제 뭐 재생이 되고 정상적으로 이제 운전을 하고 있다고 쳤을 때 Khi mà mình đang tái sinh và mình đang vận hành nó bình thường rồi, 계속 안정적인 수질이 쭉 나오고 있습니다. 여기까지. thì là cái chất lượng nước nó sẽ ra đồng đều. 여기는 타임이나 시간입니다. 타임이 올라가면 시간도 올라가니까 타임과 시간을 둘 다 축으로 보시면 됩니다. Thường là một là sẽ là do thời gian, hai là do dung lượng xử lý ạ. 근데 이제 조금씩 이제 컨덕티비티나 이런 것들이 올라가기 시작합니다. Nhưng mà dần dần khi mà mình hoạt động lâu ấy, thì chất lượng nước của mình là ví dụ như là độ dẫn điện nó tăng cao, hoặc là chất lượng nước của cả. 보시면 조금씩 이제 수지층이 이제 다 포화가 되고, 그다음에 이제 조금씩 그 수지층을 통과하기 시작하는 겁니다. Thì lúc này sẽ có ở những cái tháp của mình, những cái ion nó không được khử thì nó sẽ bị đi ra ngoài. 그래서 어느 순간 되면은 급속도로 우리 그 측정치들이 증가하게 됩니다. Thì đến một thời điểm nào đó thì những cái con số này, những cái chỉ số này nó sẽ tăng dần. 그러면 이때 증가하느냐는 그 전번에 재생을 얼마나 잘했느냐에 달려 있습니다. Thì cái thời điểm mà những cái chỉ số này nó tăng cao ấy, thì nó sẽ phụ thuộc vào việc là mình tái sinh có tốt hay không. 그래서 이쪽에 이렇게 들어간 포인트를 DTP라고 부르는 용어는, 요거는 이제 공학에서 많이 쓰는 용어입니다. Cái chỗ phần cái thời điểm đó thì nó sẽ được gọi là DTP á. 그래서 요 시점에서 어느 시점에 올라가기 시작하면 그때 사람마다 조금씩 다르긴 한데 이 측정치가 올라가서 이제 기준치를 통과하기 전에 미리 끊어버립니다. Thì thường là mình sẽ phải để cái thời điểm tái sinh trước về cái thời điểm mà những cái chỉ số liên quan đến tiêu chuẩn nước này nó tăng cao. 그리고 재생이 들어가게 됩니다. Và lúc đó thì mình sẽ đưa vào tái sinh. 그래서 저
Nion탑하고 양ion탑은 거의 비슷한 시점에 재생이 걸리게 된다는 걸 말씀드립니다. thường là cái tháp ion dương và tháp ion âm thì nó sẽ tái sinh, thường là sẽ cùng một thời điểm. 그리고 그 최수량은 아까 말씀드린 500톤 정도면 이런 상태가 된다는 걸 말씀드립니다. Thường là như thầy nói là không sử dụng quá 500 tấn, nghĩa là thường là đến khoảng 500 tấn nước thì nó bắt đầu cái chỉ số này nó sẽ tăng lên. 그리고 그 소관에 있는 MVP는 5,000톤 정도면 이런 상태가 됩니다. Và cái MVP đằng sau ấy nó cũng khoảng 500 tấn là nó cũng sẽ chỉ số nước nó. 대부분의 수준들이 아까처럼 포화됐다는 거 말입니다. Thường là nó là trình trạng bão hòa đó, tức là những cái chỉ số nó bắt đầu tăng dần lên và cái tháp các tháp của mình bị bão hòa rồi. 그래서 보통 이비삼지 재생이 10번 걸릴 때 MVP 재생이 한 번 걸려요. Thường là nó sẽ khoảng là 10 lần khi mà mình tái sinh tháp ion dương và ion âm thì sẽ một lần tái sinh cái tháp hỗn hợp ạ. 그래서 운전을 하시는 분들도 MVP 재생은 가끔 걸리기 때문에 좀 매번 할 때마다 조금씩 서투른 부분이 나옵니다. Tại vì thường là cái tháp ion hỗn hợp thì thường là nó rất là ít khi nó tái sinh nữa, tức là 10 lần mới tái sinh một lần. Nên là nhiều khi mà mình vận hành đôi lúc mà mình sẽ không tái sinh cái tháp hỗn hợp nó chuẩn được ạ. 이 아까 말씀드린 이 바닥에 해당하는 바닥에 아까 수지가 노출되지 말라고 바닥에 이렇게 튀어나온 돌출된 부분들이 있지 않습니까? Em như nói là có cái sàn, cái màng lọc ở phía dưới để cho cái chất ở trong cái tháp nó không đi ra đúng không? 그 부분의 구조가 이렇게 생겼다는 걸 보여드리고요. Nó sẽ có những cái chấm lồi lên như vậy. 그리고 그 홍상탑 믹스 웨더 타워에는 이런 설비가 들어가 있습니다. Ở cái tháp hỗn hợp thì nó sẽ có một thiết bị giống như hình của này đó. 이 설비는 재생 시에 재생액이 통과하는 길입니다. Thì nó sẽ là cái đường để thông qua lúc mà mình tái sinh. 그러면 MVP 재생만 말씀드리도록 하겠습니다. Thầy sẽ nói qua về việc tái sinh cái tháp hỗn hợp này. 처음에 이제 재생이 걸리면 Thì đầu tiên khi mà bắt đầu tái sinh 백워시를 하게 됩니다. thì nó sẽ rửa backwash ạ. 지금 이 자료에서는 보시는 바와 기록되어 있는 걸 보니 이거는 그 양용과 음료를 섞어놓은 상태에서 운전하는 데라고 생각이 됩니다. Còn trên cái hình này mọi người nhìn thấy nó là một cái cối giống nhau đúng không ạ? Thì tức là ở cái nhà máy này, ở cái hình này là người ta người ta sử dụng cái tháp hỗn hợp, tức là nó không chia tầng, nó sẽ trộn cái ion âm và ion dương với nhau. 그러면 이 안에 있는 수지층을 분리를 시켜놓고 재생을 들어가야 돼요. Thì lúc này là mình sẽ phải phân ra hai tầng khác nhau, sau đó thì mình mới tái sinh. 그렇게 분리를 시켜놔야지 가성소다와 연산을 그 필요한 부위에다가 각자 집어넣어서 재생할 수 있게 됩니다. Thì lúc này mình phải chia tầng ra, riêng ra thì mình mới cho đúng cái chất hóa học mà cần thiết cho từng tầng vào để tái sinh được. 그래서 운전하던 놈을 백워싱을 해서 밑에서 물을 가압을 해서 우리가 수능처럼 되면 막 섞일 수 속안에서 섞이고 물만 빠져나가는 상태를 만들어줍니다. 초반에. Nó sẽ rửa ngược, tức là nó sụp từ dưới lên á, nó sụp nước từ dưới lên xong rồi nó sẽ sụp lên đúng không ạ? Thì những cái phần nhẹ nó sẽ trôi lên dần và nước nó sẽ sau đấy hút cái phần nước ra bên ngoài. 그래서 이 안에서 섞여서 시간을 두고 물 안에서 섞여서 조금씩 내리면 여기에 수지층이 분리돼서 이렇게 들어가게 되어 있습니다. Thì khi mà mình sụp từ dưới lên dần dần ấy, thì ở trong tình trạng có nước đúng không ạ? Dần dần thì nó sẽ được chia thành hai lớp. 그러면 밑에가 양이온, 위에가 음이온이 된 형태로 이렇게 분리층이 있는 상태로 됩니다. Sau khi như thế thì là sụp xong ấy, thì để thời gian để nó lắng xuống á, thì ở cái phía bên dưới sẽ là bên trên là ion, vừa dưới là ion dương, còn cái gì ion dương, còn phía bên trên là sẽ là resin của ion âm. 그 상태에서 이렇게 그러니까 양이온을 재생하기 위해서
여기서 운전으로 이제 그러니까 양용탑 재생이 들어가게 됩니다. 양이온 수지 재생이 들어가요. ở phía trên họ sẽ cho nước xuống một cái áp lực vừa phải cho nước xuống để nó có thể đi ra ngoài ở tầng giữa đấy ạ. Để lúc đấy mình sẽ tái sinh được là cái phần ion dương ở dưới ạ. 그러면 물이 재생 염산에 뛰어 올라가서 여기로 가고, 그리고 위에는 이 압력 밸런스를 맞추려고 깨끗한 물이 들어와서 같이 중간으로 빠지게 됩니다. Tức là cái chất hóa học HCl nó sẽ đi lên từ phía trên, xong rồi nó sẽ thoát ra bên ngoài ở giữa hai cái tầng. Nước ở bên trên cũng vậy, nước ở bên trên nó sẽ cho nước sạch vào với cái áp suất vừa phải để nó đứng giữa hai cái tầng và đi ra được cùng một cái đường với cả hóa chất đi ra đấy. 그래서 보통 약품 주입의 압력이 위에 밸런스를 맞추기 위한 물의 압력보다 높게 잡습니다. Thường là để cân bằng cái áp lực thì là cái áp suất của đường hóa chất đi vào nó sẽ thấp hơn là nộp phải áp suất 밑에가 thì nó sẽ 높아야지 위에 있는 게 흘러내리지 않겠죠. áp suất của cái hóa chất thì nó sẽ là cao hơn so với cả áp suất của nước nó đi vào để mà nó không nước nó sẽ thoát ra bên ngoài đó. 밑에 압력이 적어도 위에 압력보다 높아서 위쪽까지 어느 정도 약품이 올라갈 수 있게 만드는 겁니다. Thì áp suất của những hóa chất bên dưới nó sẽ cao hơn để mà nó sẽ đi lên phía trên hơn so là khi mà nước đi xuống ạ. 이 과정을 충분히 계획된 과정, 이게 세팅된 과정만큼 이 과정을 거치면 그 이후에 위로 가성분을 집어넣어서 이번에는 애니온 수지를 재생하는 방법을 동일하게 실시합니다. Sau khi mà mình khử xong ion dương ấy, thì là lấy riêng ion dương và mình tái sinh xong ấy, thì tiếp tục sẽ cho NaOH từ phía trên xuống để mà mình tái sinh ion âm và sẽ cho nước từ dưới lên. Nên là sẽ ngược lại cái quá trình mà khi mà mình tái sinh ion dương. 상대적으로 이번에는 물의 압력이 더 높아야겠죠. Còn lần này thì là áp lực của nước đi từ dưới nó sẽ phải cao hơn so với áp lực của hóa chất đi từ trên xuống ạ. 그리고 이 재생이 다 끝나는 시점 보통 50분. Thường thì quá trình tái sinh thì nó sẽ mất khoảng 50 phút ạ. 이거는 이제 여기에 수지층에 얼마큼 따느냐, 그리고 약품의 농도는 어느 정도로 하느냐 다 다릅니다. 이거는 세팅을 초반에 잡으셔야 됩니다. 그거에 대해서. Thường cái setting này là nó sẽ tùy theo là cái độ nồng độ của các hóa chất đi vào, và nhất thứ hai là cái độ dày của từng cái tầng máy. Thì ngay từ đầu nó đã được setting ngay từ đầu tùy theo hai cái yếu tố đấy rồi. 그래서 이 과정이 끝나면 여기 둘 다 재생된 상태에서 이제 아래 위로 물을 보내서 씻어내게 됩니다. Sau khi mà mình đã dùng hóa chất để mình tái sinh ra hai cái tầng rồi thì mình sẽ cho nước cả trên cả dưới vào để rửa lại một lần nữa. 씻어내는 이유는 약품이 여기에 남아있는 약품이 여기에 남아서 존재하지 않게 버리는 겁니다. Thế tức là mình phải rửa cho tránh là cái hóa chất nó còn dư lại bên trong nữa. 그리고 그 이후에 전체적으로 물을 다 내버립니다. Sau đấy thì là mình sẽ bỏ toàn bộ cái nước ở trong đó đi ra. 그 다음에 지금 이 타입 같은 경우에 이거를 이제 수지를 마지막으로 완전히 섞어줍니다. Và cái cuối cùng là cái dạng là dùng trộn lẫn hai loại resin này thì là họ sẽ dùng không khí vào để trộn hai cái resin lại với nhau. 근데 이렇게 우리가 어설프게 섞으면 얘네들이 다시 이렇게 층을 만들잖아요. Nhưng mà thường nếu mà mình trộn lại mà không tốt ấy, thì nó sẽ quay trở lại sẽ tự chia thành hai tầng khác nhau. 그래서 잘 섞기 위해서 에어를 집어넣습니다. Để mà trộn tốt thì mình sẽ sử khí vào. 그래서 완전히 부글부글 하듯이 섞인 다음에 Mình sẽ dùng để cho nó trộn lẫn vào với nhau bên trong. 이제 물로 한 번 더 씻어주고 Sau đấy 그다음에 mình sẽ rửa lại với nước 채우고 그 다음에 마지막으로 한 번 더 닦아주고 재생을 종료하게 됩니다. Đó mình rửa lại một lần nước, rồi rửa hai lần nước, xong cuối cùng là sẽ kết thúc cái quá trình tái sinh này. 항상 재생이 끝나면 서비스 운전을 한 번씩 합니다. Thì khi mà mình kết thúc tái sinh xong thì mình sẽ vận hành thử một lần ạ. 그 재생을 하신 분이 재생이 잘 됐는지 본인 확인 절차를 거치는 겁니다. Thì sẽ là cái quá trình mà mình kiểm tra cái quá trình tái sinh này là có thực hiện tốt hay không nhé. 그래서 초기에 이제 재생이 끝나고 서비스를 공급할 때 그 물은 일반적으로 버리면서 합니다. Thường
thường là sau khi mà tái sinh xong ấy, thì cái nước lần đầu mình xử lý thử ấy, thì mình sẽ bỏ cái nước đấy đi chứ không dùng ạ. 그래서 우리가 원하는 수치 뭐 0.1, 뭐 이하나 아니면 20마이크로미터 이하가 확인됐을 때 이제 모빌 시스템을 정상화시. Sau khi mình kiểm tra cái chất lượng nước đúng theo những cái tiêu chuẩn của mình rồi ấy, nếu mà nó đạt rồi thì mình sẽ sử dụng tiếp. 그게 이제 재생의 끝입니다. Thì lúc đấy mới là kết thúc của quá trình tái sinh. 근데 여기서 하나 이제 재생이 잘못되는 경우 Ví dụ trường hợp mà mình tái sinh không đúng ạ. 가장 위험한 경우는 약품이 이 안에 존재하는 상태에서 재생이 끝나는 거예요. Trường hợp xấu nhất của việc tái sinh đấy là những cái hóa chất nó vẫn còn đọng lại trong cái resin này, mà trong cái tháp này mà mình đã kết thúc quá trình tái sinh rồi. 근데 MVP 재생은 그 대명사를 만들기 위한 과정 중에 맨 뒤에 있어서 여기를 통과해서 잘못된 게 들어가면 그냥 바로 보일러로 들어간다고 보시면 돼요. Tại vì cái tháp hỗn hợp này là cái tháp cuối cùng của quá trình khử khoáng thôi. Nếu mà cái tháp này nó mà tái sinh sai, là tái sinh lỗi và nó gây ra việc nó không khử đúng ấy, thì là cái nước này nó sẽ đi thẳng vào boiler luôn vì nó là cái nước cuối cùng rồi. 그런 사례는 많이 존재합니다, 실제로. Trên thực tế thì đã có rất nhiều trường hợp đã xảy ra như vậy rồi. 그리고 그 애니온 타워를 재생할 때는 온도를 50도, 45도에서 50도 정도 올려서 옵니다. Thì khi mà tái sinh ở cái tháp ion âm ấy, thì thường là mình sẽ tăng nhiệt độ cao lên khoảng 40 độ. 응연탑 재생에 그 온도에서 더 잘 그 이온 교환이 일어나기 때문에. Tại vì cái quá trình trao đổi ion này nó sẽ tốt hơn ở trong cái nhiệt độ cao hơn như vậy. 근데 조심해야 될 것은 50도를 넘어서는 안 된다는 겁니다. Nhưng mà cao tức là nó chỉ từ 40 đến 50 độ thôi, nó không được quá 50 độ. Nếu mà quá 50 độ thì không tốt. 또 가끔씩은 온도가 안 올라가는 경우도 있습니다. Đôi lúc cũng có là trường hợp là khi mà tái sinh nhiệt độ không tăng lên. 물론 템퍼레이처 뭐 온도계도 있긴 하지만 가장 좋은 방법은 통을 직접 이렇게 만져보면 따뜻하게 느껴집니다. Cũng đôi nó sẽ có cái đồng hồ để đo nhiệt độ thôi, nhưng mà cái tốt nhất là mình có thể sờ thử ngay ở cái tháp đấy là mình biết là nó có ấm hay không. 그래서 응용탑 재생할 때는 통을 한번 만져보는 것도 좋은 방법입니다. Thì cái việc mình sờ thử cái vỏ bên ngoài tháp ion khi mà mình tái sinh cũng là một phương pháp tốt để check nhiệt độ. 그리고 말씀드렸듯이 50도가 넘으면 수지가 손상될 위험이 발생합니다. Nhưng mà khi mà tăng hơn trên 50 độ thì nó sẽ làm cái resin của mình nó bị ảnh hưởng, thế là sẽ không tốt. 지금 어떤 개선이 있었는지 모르겠지만 제가 근무할 때는 가끔씩은 온도 조절을 못 하시는 분들도 있었습니다. Bây giờ chắc là sẽ ít trường hợp này, nhưng mà hồi thầy có làm việc ở nhà máy thì cũng đôi lúc là có những người ta thực hiện tái sinh người ta chuẩn điều chỉnh nhiệt độ không tốt. 그래서 뭐 MVP 재생은 이 정도로 말씀을 드리고요. 그리고 Đây là việc tái sinh của tháp hỗn hợp. 뭐 다른 게 지금 무슨 나왔지? 20분 남았어요. 10분 미쳤났어. 네, 10분이 일찍 끝날게요. 그러면 더 좋았어. 네, 상관없어요. 그래서 이제 요그 꽉짝에서 지금 제공받은 자료에 워터의 보증치가 연결되어 있습니다. Đây là những cái con số mà từ nhà máy của mình đó, những cái tiêu chuẩn về nước khoáng của bên mình, chất lượng nước của khoáng ạ. 그 중에 우리가 보통되는 이름을 다 잴 수는 없고 요 두 개로 이게 재생이 잘 됐다, 이 시스템이 잘 돌아가고 있다, 요 두 개로 분석합니다. Thường là mình sẽ đánh giá bằng hai cái yếu tố cuối cùng, đó là cái silica và cái độ dẫn điện riêng ấy, để mình biết được là cái quá trình khử khoáng của mình có tốt hay không. 아마 우리 일반적으로는 20 이하 이게 그 보증치이고 그 한계치는 한 20 ppm, 20 ppm까지는 괜찮을 겁니다. Thì đây là điều kiện của nhà máy của mình, đúng không ạ, là dưới 10 ppb. Còn bình thường là nếu mà dưới 20 ppb là nó cũng không có vấn đề gì đâu. 그래서 이런 쪽으로 이제 말씀드리고
지금 사실 이제 그 과정 자체가 시간이 되게 모자라서 중간중간에 많은 얘기를 못한 것도 있는데요. Tại vì cũng không có đủ thời gian nên là ở giữa thầy cũng không nói được quá nhiều về cái bài ở trong những cái phần ở trong bài học ấy ạ. 이제 제가 생각하는 이제 여러 가지 이제 화학에서 하는 일은 두 가지가 있는데 하나는 이제 룰을 만드는 일과 그리고 하나는 저기 보일러에서의 개성수를 관리하는 일입니다. Thì thầy theo thầy quan trọng là thứ nhất là mình sẽ phải tự xử lý được nước rồi đúng không ạ? Và thứ hai là mình phải quản lý được chất lượng nước của ở trong boiler ạ. 이 보일러 내부의 흐르는 물을 관리하는 거는 이제 가장 중요한 게 생활 관리입니다. Thường là cái việc quản lý chất lượng nước mà nó lưu thông trong lò trong boiler của mình ý, thì cái quan trọng nhất là cái sembrek. Mình sẽ quản lý được cái sembrek này. 지금 샘플렉을 보신 분 계십니까 지금까지? Mình đã ai nhìn thấy hệ thống sembrek này ở nhà máy của mình chưa? 그럼 이미 다 구성이 다 되어 있는 거죠? Là bên mình đã lắp đặt xong phần này rồi đúng không? 그럼 물처리실도 다 만들어져 있고 운전도 해보셨나요? Mình đã vận hành thử rồi đúng không? Đã có nước vào xử lý thử nước và vận hành thử rồi đúng đã không? vận hành rồi trong sổ rồi. 지금 운전하고 있어요? 네. 샘플 테스트 다 했고. 아, 됐어요. 그러면 뭐 일단 샘플렉에서는 그러니까 개통수를 모두 이제 개통수를 샘플링을 모두 해서 지금 그 보일러 안에 들어있는 물의 상태를 확인하는 그 한 장소입니다. Thì nó chính là cái chỗ để lấy mẫu thử của tất cả các cái phần nước, cái hệ thống nước mà đi vào boiler của mình đúng không ạ? 여기는 컨덕티비티와 pH 미터가 달려 있습니다. Nó cũng sẽ có đo được là ví dụ như độ dẫn điện này, độ pH. 이거는 동일한 구조인지 한번 보고. Ở bên mình nó cũng là cái hệ thống nó lắp đặt với cái hình gần gần giống như này đúng không ạ? Đã nhìn thấy chưa? 동일한 À, giống chị. giống 맞아요? 똑같네. 근데 뭐 대부분 그 아실지는 모르겠지만 여기에 여기 수지층이 있잖아요. 수지층이 있는 이유를 아십니까? Resin이에요? 레진. Ở cái chỗ đó là mọi người có biết là tại sao nó có resin ở trong đấy không? Có cái hàm nhựa đó. 이게 레진입니다. Cái phần này là cái từ trong những cái ống mà thử nước á, nó đều có resin ở trong đó. 이거를 양이온 칼럼이라고 부르고 Nó sẽ có một cái là cái column, cái ống ion âm và ion dương ạ. 이 안에 양이온 수지를 뭐 요 정도 레벨까지 이렇게 씌워놨습니다. Còn nó sẽ được lấp đầy là những cái resin của ion dương ở đó. 그리고 우리가 컨덕티비티를 잴 때 이걸 통과시킨 수단에서의 그 컨덕티비티를 재게 됩니다. Thì mình sẽ lấy mẫu và khi mà mình sẽ thử sample bên dưới để đo cái độ dẫn điện ấy ạ. 근데 왜 양이온을 통과해서 재느냐? 그거에 대해서 말씀드리겠습니다. Tại sao mình phải để cái nước mẫu này đi qua một cái ống ion dương này để lấy thử độ dẫn điện ạ? 우리가 그 보일러에서는 약품 처리를 하게 되는데 암모니아나 뭐 하이드라진 등으로 약품 처리를 하게 됩니다. Ở trong boiler thì mình sẽ có những cái hóa chất để xử lý ví dụ như là ammonia hay là hydrogen đúng không ạ? 그 약품들을 탑을 통과시키지 않으면 이 약품들이 컨덕티비티에 영향을 크게 미치게 됩니다. Tại vì là cái nước khi mà ở trong boiler thì nó sẽ có hóa chất và hóa chất này nó sẽ nếu mà không đi qua ion dương này thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái độ dẫn điện. 근데 양이온을 통과하게 되면 지금 그 물속에 있는 NH4와 OH를 양이온 수지탑에서 잡아서 물로 다시 변화시켜줍니다. Tức là những cái ion dương ở trong cái hóa chất mình để cho vào nước của boiler ấy thì nó sẽ ví dụ như là NH4 rồi là OH ấy, thì khi mà đi qua resin của
잡고 수소를 내준다는 겁니다. thì cái chữ R là resin ấy, thì là cái yếu tố H của nó khi mà chuyển qua thì nó sẽ thành là NH4 ạ. 그래서 컨덕티비티를 그 암모니아가 차지하고 있는 컨덕티비티를 제로로 만들어주는 겁니다. Thì là những cái ion dương ảnh hưởng đến độ dẫn điện. Khi mà một ammonia mình cho vào nước ấy, thì sau khi mà đi qua ion dương xong thì nó sẽ trở lại là độ dẫn điện là không. 그렇게 되게 되면 여기에 이제 일반적으로 우리가 그 개통 후에 부식을 방지하게 처리했던 약품을 다 제거하고 나머지 다른 불순물의 컨덕티비티를 잴 수 있게 되는 겁니다. Thì tức là sau khi mà đi qua cái cột ion dương này thì mình sẽ loại bỏ được toàn bộ những cái ion ở trong cái hóa chất mà mình cho vào xử lý nước ở boiler ấy, sẽ ra được một cái mình sẽ kiểm tra được đúng tính chất của cái nước vốn dĩ khi mà chưa có hóa chất. 그래서 오염도에 대한 그 컨덕티비티 민감도를 올려주는 겁니다. Thì nó sẽ tăng những cái độ nhạy cảm khi mà mình kiểm tra cái độ dẫn điện này. 그래서 작은 불순물이 들어와도 그거를 그 작은 불순물에 이 들어왔다는 걸 확인하기 쉽게 만들어주는 겁니다. Thì nó sẽ giúp mình là để phát hiện được ra những cái tạp chất rất là nhỏ dẫn ở trong cái nước vốn có của mình. 그래서 요거는 요 정도만 하고요. 지금 여기 CPP에서는 가장 조심해야 될 게 지금 템플릿에서 가장 조심해야 될 거는 해수리크입니다. 해수리크, 씨워터. Siêu không? Cái còn để ý nhất là trong cái hệ thống Semperex này của mình là nước biển. 그래서 샘플렉에 가장 쉽게 그 씨워터가 리드됐다는 거는 처음으로 알 수 있는 거는 컨덕티비티의 변화입니다. Thì có thể biết được là nếu mà nước biển nó có bị rò rỉ ở đâu, dễ nhất cách để biết dễ nhất đấy là cái độ dẫn điện nó có tăng lên hay không. 수많은 이온들이 그 해수를 통해서 들어오고 있다는 거죠. Tức là có rất là nhiều ion nó từ nước biển nó bị thoát ra. 그래서 보통 0.1, 0.5, 0.5 정도 올라가면 해수리크를 의심해 봐야 됩니다. Thì nếu mà ví dụ nó tăng ở 0.1 hay 0.5 lên thì là mình sẽ phải nghĩ đến việc là có lượng nước biển có bị siêu tàu có bị rò rỉ ở đâu không. 시워터가 들어오면은 어떤 조치를 취해야 할까요? Nếu mà nước biển mình bị vào thì mình sẽ phải xử lý như nào? 다른 분석법이 여러 가지가 있지만 무조건 해수의 성분 중에는 가장 많이 들어있는 게 클로라이드입니다. 클로라이드, 염소, CL. Thì mình sẽ phải kiểm để cái để mà tính để biết rõ nhất là nước biển của mình có vào hay không, hay là yếu tố CL. 그래서 이쪽 Và mình phải phân tích, mình phải phân tích clo đấy, CL. 담당하시는 분이라면 무조건 그 해스리크의 가능성이 보이면 그 클로라이드 측정을 위한 약품들을 만들어 놔야 됩니다. Thì tức là để những người mà liên quan đến mảng xử lý nước này thì để mình check là nước biển nó có bị rò rỉ hay không ấy, thì mình sẽ phải có hệ thống kiểm tra clo trong nước của mình. 그리고 클로라이드의 농도의 변화에 대한 지속적인 정보를 제공해 줘야 됩니다. Thì mình sẽ phải lưu giữ lại những cái nồng độ của clo có trong nước của mình để mà thông báo cho các bên. 근데 클로라이드 컨덕티비티가 올라가도 클로라이드의 변화가 없으면 해수 리스크라고 단정지을 필요가 없습니다. Kể cả khi mà độ dẫn điện cao nhưng mà tỷ lệ clo của mình nó vẫn ổn định, nó không thay đổi thì không có thì mình sẽ bỏ qua được cái việc là mình sẽ bỏ qua cái nghi ngờ là nước biển nó bị rò rỉ. 운전을 하다 보면 가끔씩 컨덕티비티가 올라가는 경우가 발생합니다. Đôi lúc mà trong khi vận hành thì cũng có rất là nhiều trường hợp mà độ dẫn điện của nước bị tăng lên. 특히 CWP 저기 그 컨덴서 쪽에서 그런 일이 많이 발생합니다. Đặc biệt là những vấn đề liên quan đến condenser của mình. 그 컨덴서 쪽에서 그런 일이 올라가는 일이 많이 발생하는 이유는 각종 배관이 컨덴서에 꽂혀 있기 때문입니다. Tại vì là có rất là nhiều đường ống nó kết nối vào với condenser của mình, đúng không? 드레인 배관들이 많이 꽂혀 있습니다. Những cái đường ống thoát, nghĩa là đường ống dẫn vào condenser của mình rất là nhiều đấy. 그래서 올라가는 경우가 있는데 dẫn đến việc là có thể nước ở condenser nó sẽ dễ là bị dẫn điện cao, nghĩa là có độ dẫn điện cao.
뭐 마지막으로 해야 될 거죠? 뭐 질문이나 이런 거는 뭐 게시판에 써주시면 되고요. 게시판에 자료 요청안에다가 써주시면 되고, 그리고 그 만약에 여기서 근무하시게 되면은 샘플에서 근무할 때는 한 가지 조심해야 될 게 있습니다. có một cái cần phải phải cẩn thận trong lúc mà mình làm việc ở cái khu Central của mình ấy. 샘플의 후단의 상부에 이쪽 위쪽에 ở phía trên của cái Central này 그 샘플이 원활하게 안 되게 막혀 있는 경우가 있습니다. có rất là nhiều trường hợp mà nó bị tắc ở phía bên trên làm cho nước mẫu của mình không vào được ạ. 근데 그 중에 슈퍼히터, 리히터 등 뜨거운 데서 오는 물들도 있습니다. Cũng có đôi lúc mà nó sẽ có nước nóng ở phía ví dụ super heater hoặc reheater đi vào. 그 샘플을 거기를 그 마킹을 해소하고자 그걸 열지 마십시오. Thì đôi lúc mà không nên mở cái phần mà có nước nóng đi từ super heater hoặc là reheater đi vào. 모든 라인을 충분히 다 풀어졌다고 생각했을 때 차근차근 여시고 보호전부터 하고 여셔야 됩니다. 거기는 열자마자 바로 뜨거운 물을 우리가 맞을 수가 있습니다. Thì tức là có những cái phần mà có như ống nước rất là nóng như vậy thì khi mà mình chẳng hạn nó bị tắc một phần nào đấy thì mình cũng sẽ phải rất là cẩn thận, mình phải mặc đồ bảo hộ để mở nửa ống đấy. Có lúc mà mình mở ra là nước nóng nó sẽ bắn hẳn vào người luôn. 그래서 라인이 모두 차단된 걸 완벽하게 확인하시고 그쪽 배관은 만드시다. Tức là mình sẽ phải đóng toàn bộ cái đường nước vào đó, xong rồi mình mới kiểm tra khu vực nào tắc. 이 스테플렉에 뜨거운 물이 들어오게 되면 대부분 칠러를 거쳐서 이 스위칭에 들어가기 전에 칠러라고 해서 냉각시키는 설비를 먼저 거쳐서 들어오게 되어 있습니다. Thì thường là nước trước khi vào cái Central này nó sẽ có một bộ phận là điều tiết nhiệt ở phía bên trên ấy, nó sẽ giúp là làm mát nước khi trước khi mà vào Central của mình. 저희가 생각하는 것보다 훨씬 뜨겁기 때문에 이쪽에서의 작업은 Nên là 운전자 분은 그걸 주의해서 근무해주시면 될 것 같습니다. đấy là một cái cẩn thận mà thầy nói là mình cũng có những đường ống nước nó rất là nóng nên là khi mình kiểm tra mình sẽ phải cẩn thận. 저희가 이제 처음에 이거 교육을 할 때 그 자료를 그 상세 자료를 받은 상태에서 진행하는 게 아닙니다. Khi mà thầy làm cái bài giảng này là bởi vì lúc đầu là thầy không nhận được những cái tài liệu kỹ của bên nhà máy của mình. 그래서 그 상세 자료 도면을 보면서 도면의 라인 관계나 이런 거는 뭐 저도 이제 확인을 해보고 판단해야 될 것 같으니 자료를 올려주시면 뭐 그거에 대한 질이나 아니면 라인에 대한 설명은 따로 별도로 하도록 하겠습니다. Thì nếu mà mọi người muốn có câu hỏi kỹ hơn để thầy xem sơ đồ, để xem diagram của bên thầy ý, thì mình có thể mình có thể đưa lên cái phần Q&A trên cái link của mình á, xong rồi cùng với các câu hỏi thì thầy sẽ xem kỹ hơn sơ đồ của chính của bên nhà máy của mình và thầy sẽ trả lời câu hỏi trên cái link của mình luôn. 네, 이상으로 마치도록 하겠습니다. Hôm nay là kết thúc bài học của hôm nay mình ở đây. 네, 어제 오늘 들어주신 분 감사드립니다. Cảm ơn mọi người đã nghe bài giảng của thầy hôm qua và hôm nay. chị hỏi thầy không có bài giảng cho kênh xử lý điện thoại hả? 혹시 그 폐수 처리 관련된 자료가 없어요? 폐수 처리 관련된 자료는 그 강의 자료는 없어요? 강의 자료가 있냐는 거요? 네네. 그거는 제가 이제 교육은 여기 상사들이랑 상의를 해야 돼요. 그걸 제가 드릴 수 있는 건 아닌데 폐수 관련된 자료가 어딘가에는 교육원에는 있을 거예요. 근데 그 자료는 이제 황상이한테 Thế thì phải nghĩa là cái lịch học của mình khi mà đưa ra thời khóa biểu ấy thì nó không có phần xử lý nước thải, nhưng mà sẽ có tài liệu đấy, thì có thể là yêu cầu bên anh Hoa này mình có thể yêu cầu bên Hyundai là gửi lại tài liệu của bên phía Hàn Quốc cho bên mình được. 폐수 처리 뭐 과목 자료가 그런 게 필요하다고요. 저는 한글로 된 것밖에 없어가지고. 여러분들이 볼 수 또 있는 자료가. 현재랑 얘기하셔도 돼요. 이분들 원하는 자료를. 근데 그게 뭐 수업 외에 얘기잖아요. 자료를 달라고. Tại vì thời khóa biểu khi mà đưa bạn khi mà thời khóa biểu khi mà các môn ấy thì là nó không bên anh ấy không được yêu cầu là có môn xử lý nước thải. 그리고 Lấy mà anh hiểu là hiện hiện tại là năm đó thì phải Là gửi nó xử lý nước này luôn. 아예 안 들어가서 죄송한 것도 있는데